hé lộ sự thật đằng sau cuộc chia tay của Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni. Áp lực gia đình đã khiến mối quan hệ này kết thúc. Nhìn thoáng qua bữa tiệc thời trang năm 2012. Mối tình lãng mạn đỉnh cao giữa nhà quý tộc và nữ diễn viên cuối cùng đã bị đánh bại bởi sự phán xét của các bậc trưởng bối về chiếc váy hở lưng. 8 năm sau khi chia tay, chiếc điện thoại đó vẫn nắm giữ một bí mật, và chiếc xe đưa đón bảo mẫu đến phim trường đã hoàn thiện ranh giới của cuộc ly hôn. Cư dân mạng bình luận: quy tắc của gia tộc giàu có thể phá vỡ chính phú nhưng không thể phá vỡ sự hiểu ngầm sau bán hàng. Cái thẩm mỹ B này đủ sức quay 50 tập phim tái sinh. Định dạng ban đầu vẫn được giữ nguyên, nhưng thông tin tác giả và ký hiệu đã bị xóa. Sự quen biết và yêu thương của fan Sa Phong và Nini. Khi nói đến những cảnh quay cặp đánh, thì một bữa tiệc thời trang năm 2012 phải có trong danh sách. Ngày hôm đó, Phùng Thiệu Phong mặc một bộ vest được may đo cẩn thận, còn Nghê Ni uyển chuyển trong bộ sườn xám màu xanh lá cây đậm. Cảnh tượng hai người mỉm cười với nhau giữa đám đông đã được các tay săn ảnh chụp lại và ngay lập tức trở thành chủ đề nóng. Một người là quý tộc giản dị từng đóng vai chính trong bộ phim Ăn khách ghệ hoàng cung, người kia lại Mộ cô nương vừa trở thành huyền thoại với vai diễn Vu Mặt trong Ghệ hoa chiến tranh. Cấu hình này hiện là sự kết hợp đỉnh cao của cặp đôi A. Vào thời điểm đó, những người chứng kiến đều rất phấn khích. Hai người không chỉ bị phát hiện đeo vòng tay đôi giống nhau mà còn bị phát hiện chụp ảnh cùng nhau trên đường phố Paris. Trong một cuộc phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong đã nhắc đến đôi mắt của Nini sáng ngời, cô ấy có sự nhanh nhẹn của vẻ đẹp cổ điển. Khi được hỏi về mẫu người, tôi thích những người mà tôi có thể ngưỡng mộ. Điều tuyệt vời nhất là lễ trao giải Kim Kê năm 2013. Nini đang nhận giải thưởng trên sân khấu. Máy quay hướng về phía Phùng Thiệu Phong với vẻ mặt đầy tự hào. Ông thậm chí còn hạnh phúc hơn cả khi chính ông nhận được giải thưởng. Áp lực bên ngoài đằng sau mối quan hệ. Ai có thể nghĩ rằng cặp đôi vàng này lại chết đột ngột như vậy? Người ta đồn rằng mẹ của fan chính là bà Trùm chia rẽ cặp đôi này. Người ta kể rằng trong một buổi họp mặt gia đình, Nini đã mặc một chiếc váy hở lưng và mẹ của fan đã rời khỏi bữa tiệc với vẻ mặt không hài lòng. Sau đó, paparazzi đã phát hiện ra bức ảnh hài hước của Nini và người bạn thân nhất của cô thời còn học đại học. Mặc dù đây rõ ràng là những bức ảnh bình thường của học sinh nhưng chúng lại bị một số người lớn tuổi coi là không. Phong đã lên tiếng bảo vệ bạn gái ngay trong đêm. Nhưng làm sao có thể giải quyết được quy củ của một gia đình giàu có chỉ bằng cách đăng bài trên Weibo? Điều đau lòng hơn nữa là giới truyền thông đã chụp được hình ảnh Nini đi cùng mẹ Phùng Thiệu Phong đi mua sắm, vừa xách đồ vừa giúp truyền nước trong suốt quá trình, nhưng mẹ Phùng lại luôn giữ vẻ mặt lạnh lùng. Sự việc này đã gây nên một làn sóng phẫn nộ lớn trên diễn đàn, cư dân mạng chia thành hai phe tranh cãi nảy lửa với nhau. Một phe cho rằng làm con dâu nhà giàu không dễ. Trong khi phe còn lại phàn nàn rằng giờ là năm 2023 rồi mà vẫn hành động như bà mẹ chồng thời phong kiến. Chỉ có thể nói rằng dù cặp đôi có hợp nhau đến đâu thì cũng không thể chịu được cú sốc của hiện thực. Khi họ chính thức tuyên bố chia tay vào ngày lễ tình nhân năm 2015. Máy chủ Weibo đã bị tê liệt trong 3 giờ. Con cái của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Ai có thể nghĩ rằng cặp đôi do You Know lại ngọt ngào đến vậy cả trong phim lẫn ngoài đời. Khi biết rõ số phận vì nổi tiếng vào năm 2018, khán giả đã ám ảnh với cuộc sống thường ngày của Cố Đình Diệp và Minh Lan sau khi kết hôn. Không ngờ, cặp đôi diễn viên chính Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại trực tiếp khoe giấy đăng ký kết hôn. Mặc dù cuộc hôn nhân chỉ kéo dài 3 năm. Nhưng cốt truyện về việc hai người nuôi dạy con sau khi ly hôn lại hấp dẫn hơn cả phim truyền hình. Họ được chụp ảnh cùng nhau đưa con đến Universal Studio. Triệu Lệ Dĩnh mặc váy Zika và đi tàu lượn siêu tốc, còn Phùng Thiệu Phong bế con bên ngoài địa điểm tổ chức với tư cách là bộ trưởng hậu cần. Gần đây, các tay săn ảnh cũng đã chụp được một cảnh quay nổi tiếng khi bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu quay. Xe đưa đón của
Thì ra là anh ấy đang gửi con đến thăm mẹ anh ấy ở phim trường. Cư dân mạng bình luận, hệ dịch vụ hậu mãi này còn chuyên nghiệp hơn một số chính phú trong các bộ phim hiện tại. Nếu nói về mức trần của các cặp đôi ly hôn trong ngành giải trí trong nước, hai người này chắc chắn có thể lọt vào top 3. Không có sự cãi vã hay thương hại, và vào ngày sinh nhật của đứa trẻ, bạn luôn có thể thấy cha mẹ cùng nhau ăn mừng. Đây có phải là giới hạn thực sự của thẩm mỹ be không? Review đáng tiếc của Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni. Các nhà khảo cổ học gần đây đã khai quật được một khám phá gây sốc. Năm ngoái, Nini đã tham dự buổi họp báo ra mắt phim A Night Traveler. Khi được hỏi nếu có thể du hành xuyên thời gian thì cô ấy muốn quay trở lại năm nào nhất, cô ấy đã trả lời về năm 2012. Trùng hợp thay với Home rằng trong cuộc sống luôn có những khoảnh khắc đáng tiếc mà chúng ta muốn sửa chữa. Điều thậm chí còn bí ẩn hơn là trong những năm gần đây, họ được phát hiện đã mặc 4 bộ đồ riêng có cùng kiểu dáng và màu sắc khác nhau. Thậm chí cả ốp điện thoại của họ cũng trùng khớp với loạt tranh bầu trời đầy sao của Van Gogh. Họ có định dàn dựng phiên bản đời thực của Swan Toshiyue không? Mới đây, một biên tập viên thời trang đã vô tình tiết lộ trong một chương trình phát sóng trực tiếp, nếu không có sự cố chụp ảnh, thì bây giờ các con tôi đã có thể chơi xì dầu rồi. Mặc dù các bên liên quan chưa lên tiếng, nhưng người hâm mộ chính phú đã hình dung ra một tác phẩm văn học tái sinh dài 10.000 chữ. Trên thực tế, nhìn vào tạo hình của Nini trong vai nữ hoàng sa mạc trong Geteyumun năm nay, so sánh với hình tượng tướng quân thảm bại trong chiến trận của Phùng Thiệu Phong trong Tổ phụ truyền kỳ. Thực, Yuku sẽ phải khởi quay ở Đông Cung 2.0 ngay trong đêm. Nếu nói về cặp đôi chính phú đáng nhớ nhất trong nhóm bạn thì Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni chắc chắn có thể lọt vào top 3. Nếu hồi đó có cuộc bỏ phiếu trên Weibo, tôi ước tính 90% cư dân mạng sẽ cá cược rằng họ sẽ kết hôn. Nhưng thực tế còn đẫm máu hơn cả Getini Time. 3 ngọn núi lớn về quan niệm địa vị gia đình. Áp lực dư luận và xung đột gia đình đã trực tiếp nghiền nát tình yêu thành những mảnh thủy tinh. Mặt khác, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã biến kịch bản be thành một tác phẩm chữa lành. Chứng minh rằng người lớn có thể giải quyết các mối quan hệ theo nhiều cách khác nhau chứ không chỉ đơn thuần là cãi vã. Gần đây, một chương trình tạp kỹ về hẹn hò đã lấy họ làm ví dụ nghiên cứu. Và các chuyên gia giải thích rằng mối quan hệ giữa Fan và Ni là sự va chạm. Trong khi mối quan hệ giữa Fan và Giao là hình mẫu cho những tình huống đôi bên cùng có lợi thực tế. Khán giả đột nhiên nhận ra rằng những câu chuyện tình yêu trong vòng tròn của bạn đã được nâng cấp từ phim thần tượng thành phim chiến tranh kinh doanh. Tuy nhiên, nhìn vào phong thái như nữ hoàng của Nini khi cô ấy hạ gục toàn bộ khán giả tại Jequi Gala, rồi nhìn vào cảnh quay hậu trường về quá trình chuyển đổi của Phùng Thiệu Phong thành nhà sản xuất. Có lẽ trong một phiên bản khác của vũ trụ song song, thực sự có một cặp đôi thời trang hạ gục mọi người trên